Xin chào bạn. Hôm nay, chúng ta cùng trở về một buổi sớm xa xưa, nơi sương mù còn phủ trắng những triền núi Mê Linh và dòng sông Hát vẫn chảy lặng lẽ như hơi thở của đất Việt. Giữa thời khắc đất nước chìm trong bóng tối của ách đô hộ, khi tiếng than của dân lành hòa lẫn cùng khói lam chiều, đã có hai người phụ nữ bước ra từ chính làng quê ấy, Trưng Trắc và Trưng Nhị. Hai chị em không sinh ra trong nhung lụa, nhưng trong huyết quản họ chảy một thứ lửa khác thường, ngọn lửa của tự do và lòng trung liệt. Cha mất sớm, mẹ là người hiền nhưng cứng cỏi. Bà dạy hai con gái rằng có những ngọn lửa không cần ai nhóm, chỉ cần một nỗi đau đủ lớn, nó sẽ tự bùng lên trong lòng người. Và nỗi đau ấy chính là cảnh dân Việt bị giày xéo, phụ nữ bị xem thường, con người bị đối xử như cỏ rác trên chính mảnh đất mình sinh ra. Lúc ấy, trời phương Bắc đang nắm quyền cai trị. Tên Thái thú Tô Định là biểu tượng của bạo tàn, đặt sưu cao thuế nặng, hành hạ dân đen và đặc biệt khinh miệt phụ nữ Việt, những người mà hắn cho là yếu mềm, chỉ biết cúi đầu. Nhưng hắn không hiểu rằng, chính những bàn tay từng dệt vải, nấu cơm, chăm ruộng kia lại có thể nâng cả linh hồn của dân tộc khi cần. Một đêm, lửa bốc cháy trên gò đồi. Không phải do ai đốt, mà là dân làng tự thắp lên. Ngọn lửa tang thương tiễn biệt người bị xử phạt vì phản kháng. Trưng Trắc đứng lặng bên ánh lửa, gió thổi tạt tàn tro lên gương mặt trẻ. Và trong đôi mắt ấy, ngọn lửa khác bắt đầu rực sáng. Cùng với em gái Trưng Nhị, nàng thề trước bàn thờ tổ tiên, thà chết vinh còn hơn sống nhục. Lời thề ấy vang như tiếng sấm giữa trời đêm. Trước khi trở thành biểu tượng khởi nghĩa, Trưng Trắc là người vợ của Thi Sách, một trang hào kiệt Mê Linh. Hai người yêu nhau không chỉ bằng tình cảm, mà bằng lý tưởng. Họ cùng mơ về một đất nước tự do, nơi người dân được ngẩng đầu làm người. Khi Thi Sách bị Tô Định sát hại vì dám phản đối chính sách đàn áp, nỗi đau biến thành ngọn lửa phục thủ, cháy dữ dội trong trái tim người phụ nữ ấy. Không phải ngọn lửa của hận thù, mà là ngọn lửa của một trái tim không thể chịu khuất phục. Có người bảo, phụ nữ sinh ra để giữ lửa. Nhưng với Trưng Trắc, giữ thôi chưa đủ, bà trở thành chính ngọn lửa. Ngọn lửa của lòng quả cảm, của trí tuệ và của tình thương. Thứ sức mạnh khiến mọi người cùng hướng về bà. Người dân Mê Linh truyền tai nhau, người phụ nữ ấy không khóc vì mất chồng, mà khóc cho cả dân tộc đang mất mình. Khi mùa gió đông đến, Trưng Trắc và Trưng Nhị đứng trên bãi đất ven sông, nhìn khói từ làng xóm bay lên từng cột. Họ hiểu rằng không còn con đường nào khác ngoài khởi nghĩa. Nhưng điều lạ kỳ lạ, trong sự chuẩn bị đó, không có tiếng hô, không có tiếng trống, chỉ có tiếng gió rít qua những ngọn đồi, như tiếng gọi của tổ tiên. Người phụ nữ ấy, với dáng vẻ bình dị, tóc buộc gọn, bắt đầu tập hợp dân làng, thuyết phục các thủ lĩnh, dựng cờ nghĩa và gieo vào lòng người một ngọn lửa mới, niềm tin rằng tự do là thứ có thể giành lại. Ngọn lửa ấy, ban đầu nhỏ như đốm than, nhưng lan dần khắp vùng Mê Linh, Phong Châu, Cửu Chân. Nó cháy trong từng ánh mắt nông dân, trong tay người thợ rèn gò vũ khí và trong trái tim những bà mẹ tiễn con ra trận. Từ ánh lửa của hai bà, cả dân tộc nhận ra một điều. Phụ nữ không chỉ đứng sau chiến tuyến, họ có thể làm nên lịch sử. Truyền thuyết kể rằng, trước ngày khởi nghĩa, hai bà Trưng dâng lễ lên thần sông Hát. Trời đổ mưa, nhưng lửa trên bàn tế không tắt. Người ta tin đó là điềm linh thiêng, rằng lửa của hai bà là ngọn lửa trời và người hòa làm một. Đêm ấy, trong tiếng mưa rơi, Trưng Trắc khẽ nói với em gái, em có sợ không? Trưng Nhị mỉm cười, em chỉ sợ dân mình không còn dám mơ. Hai người phụ nữ nhìn nhau, trong mắt họ, ánh lửa phản chiếu bầu trời. Từ đó, Mê Linh bừng dậy, những ngôi nhà nhỏ trở thành kho lương, những người dân thành lính, những khúc ca ru con trở thành lời thề. Khắp nơi, người ta kể về hai bà Trưng như kể về ngọn lửa thần giữ hồn dân tộc. Người già nói, lửa mà họ mang không đốt cháy, chỉ soi sáng. Người trẻ nói, chúng ta chiến đấu vì được sống xứng đáng với họ. Và thế là, một cuộc khởi nghĩa bắt đầu, không từ gươm giáo mà từ ánh sáng trong lòng người. Lửa ấy không chỉ đốt cháy nỗi sợ mà còn thức tỉnh lòng tự trọng của cả một dân tộc. Bởi tự do không chỉ là quyền mà là nhu cầu của linh hồn. Nhìn lại, ta thấy điều kỳ diệu. Ngọn lửa mà hai bà nhóm lên không phải bằng sức mà bằng tình thương. Một tình thương đủ lớn để biến thành sức mạnh. Và từ khoảnh khắc ấy, lịch sử Việt Nam bước sang một chương mới. Chương được viết bằng bàn tay của những người phụ nữ. Trên sông Hát, ánh trăng hòa cùng ánh lửa chiếu xuống hai bóng người cưỡi voi trắng, đang chuẩn bị bước vào cuộc khởi nghĩa đầu tiên của dân tộc. Không ai biết họ có chiến thắng hay không. Chỉ biết rằng, đêm hôm đó,
cả đất Việt đã thôi ngủ. Buổi sáng năm ấy, mây phủ mờ trên đỉnh núi Tam Đảo. Sương như khói và khói như lửa chưa kịp cháy. Từ trên cao nhìn xuống, Mê Linh như tấm thảm xanh dệt bằng ruộng đồng và nước. Ẩn trong đó là hàng trăm ngôi nhà nhỏ, nơi người dân đang bí mật rèn gươm, may cờ và thì thầm tên Hai Bà Trưng như một lời cầu nguyện. Trưng Trắc bước ra giữa sân đỉnh, mắt bà hướng về phương Bắc, nơi gió mang hơi lạnh lạ lùng. Bà biết, ngày này sẽ đến, ngày mà ngọn lửa trong tim mình không thể giữ yên nữa. Bao năm qua, dân ta chịu nhục, chịu mất đất, mất người. Đã đến lúc không thể chờ ai cứu, mà phải tự nhóm lửa cho chính mình. Giọng bà trầm, nhưng vang xa. Những người nông dân, thợ rèn, phụ nữ, thanh niên đều dừng tay lắng nghe. Họ không nhìn thấy ở bà một tướng quân, chỉ thấy ánh sáng của một người không sợ. Lửa được đốt lên trên đồi Mê Linh. Ngọn lửa ấy không chỉ để soi sáng mà là hiệu lệnh khởi nghĩa. Từ ngọn đồi ấy, tiếng trống nổi lên, vọng xuống từng cánh đồng, từng bờ sông, từng mái nhà. Và khắp nơi, người dân đồng loạt đứng dậy. Người ta kể rằng, gió hôm đó thổi ngược, nhưng khói từ ngọn lửa vẫn bốc lên thẳng, như lòng dân không gì có thể khuất phục. Trưng Nhị, với dáng nhỏ nhắn nhưng ánh mắt như thép, đứng bên chị, nói to giữa hàng quân. Chị em ta tuy là thân gái, nhưng lòng này không thua gì núi cao sông rộng. Nếu trời đã sinh ta làm người nước Việt thì sống phải giữ lấy đất này. Tiếng hô, sát thát vang dội khắp Mê Linh. Không khí không còn là của sợ hãi mà là hào khí, lửa truyền từ tim người này sang người khác. Ngày khởi nghĩa, voi chiến được dẫn ra. Hai bà khoác áo giáp đồng, đầu đội mũ vàng. Trưng Trắc cưỡi con voi trắng, Trưng Nhị cưỡi voi đen. Hai con voi giống lên giữa tiếng trống trận, từng bước nặng nề dẫm xuống đất như đánh thức cả Giang Sơn đang ngủ mê. Lửa cháy trên những đuốc cắm dọc bờ sông, gió thổi bạt khói, và trong ánh sáng ấy, hai bóng người đứng hiên ngang như hai vì sao song sinh. Khi đoàn quân kéo qua sông Hát, nước vỗ vào chân voi, bọt tung trắng xóa. Người dân hai bên bờ đứng lặng, có người khóc, có người cười, nhưng ai cũng cảm nhận được một điều thiêng liêng đang diễn ra. Trưng Trắc quay lại nhìn những mái nhà đơn sơ, những cánh đồng lúa non, những khuôn mặt hằn vết khổ đau, nhưng ánh lên hy vọng. Bà hiểu, đây không còn là cuộc chiến của riêng mình, mà là cuộc chiến của lòng dân. Trận đầu ở Luy Lâu, ngọn lửa nghĩa quân bốc lên dữ dội. Gươm giáo tuy thô sơ, nhưng trong mỗi nhát chém là niềm tin, thứ vũ khí không gì sánh được. Tô Định không ngờ rằng một đội quân do hai người phụ nữ chỉ huy lại có thể khiến triều đình phương Bắc khiếp sợ đến thế. Sử sách ghi lại, chỉ trong một thời gian ngắn, hơn 60 thành trì đều hưởng ứng. Lửa từ Mê Linh lan khắp Giao Chỉ, từ rừng núi đến biển khơi, từ lòng người đến cả trời cao. Những người phụ nữ vốn quen cấy cày, nay khoác lên mình áo giáp. Người mẹ dặn con ra trận, con ơi, hãy giữ cho lửa không tắt. Người vợ tiễn chồng, cắm một bó đuốc trước cửa. Đây là ánh sáng để anh tìm đường về. Trẻ con hát vang bài ca. Gió Mê Linh thổi khắp nơi, hai bà cưỡi voi rạng rỡ trời Nam. Không ai còn thấy mình yếu đuối, vì khi ngọn lửa trong tim được thắp lên, sức mạnh trở thành vô hạn. Trưng Nhị từng nói, nếu có phải ngã xuống, cũng phải ngã trong tư thế của người đang tiến lên. Câu nói ấy trở thành tinh thần chung của khởi nghĩa. Không ai sợ cái chết, bởi họ biết cái chết cho tự do chính là sự sống vĩnh hằng. Trong những ngày lửa khói, Trưng Trắc vẫn giữ nụ cười nhẹ nơi khóe môi. Một người lính trẻ hỏi, thưa lãnh chúa, người có sợ không? Bà nhìn về xa xăm, nơi trời đỏ rực ánh hoàng hôn, rồi đáp chậm rãi. Sợ chứ, nhưng lửa đâu chỉ có để sưởi, nó còn để thiêu đi nỗi sợ ấy. Người lính cúi đầu và từ đó không ai còn hỏi câu đó nữa. Cờ nghĩa tung bay, chống trận dồn dập và lửa lang khắp đồng bằng. Nhưng điều làm kẻ thù sợ hãi nhất không phải là voi, không phải là gươm, mà là niềm tin, thứ không thể bị đốt cháy, không thể bị chém gãy. Khi người dân tin rằng mình xứng đáng được tự do, họ trở thành bất khả chiến bại. Một đêm, khi nghĩa quân nghỉ chân bên sông, Trưng Trắc nhìn ngọn lửa trong tay, ngọn lửa nhỏ nhưng kiên định, rồi khẽ nói. Người ta chỉ thấy lửa bừng cháy, mà quên rằng nó được nuôi bằng hàng ngàn tia lửa nhỏ. Mỗi người trong dân tộc này là một đốm lửa. Trưng Nhị mỉm cười. Nếu tất cả cùng cháy, thì không gì dập tắt được bình minh. Sáng hôm sau, nghĩa quân thắng lớn. Đất Giao Chỉ trở lại yên bình sau gần 200 năm nô lệ. Dân chúng đổ ra đường, người reo hò, người khóc. Họ hô vang tên hai bà, và lần đầu tiên trong nhiều thế hệ, trời Việt sáng lại. Trưng Trắc ngẩng đầu nhìn lên, ánh sáng rọi qua lớp mây dày, rơi xuống trên áo giáp bạc của bà,
lấp lánh như lửa trong nắng. Bà không nói gì, chỉ chắp tay như gửi lời tri ân đến đất trời. Sau chiến thắng Mê Linh, ngọn lửa của Hai Bà Trưng không chỉ cháy ở một vùng đất mà đã lan ra khắp non sông. Từ Phong Châu, Cửu Chân, Nhật Nam đến cả miền hải đảo xa xôi, người dân nghe danh Hai Bà mà tự tay nhóm lửa. Không ai ra lệnh, không ai thúc giục, nhưng cả nước cùng đứng dậy như một cơ thể thống nhất đang tỉnh giấc. Những người đàn ông vốn bị bắt đi phu, nay trở về, cầm giáo đi theo tiếng gọi tự do. Những người phụ nữ bỏ khung cửi, gác nồi cơm, trở thành người tiếp tế, cứu thương và đôi khi cũng cầm vũ khí. Người già mang gạo ra đường, trẻ nhỏ vác tre dựng chướng ngại, tất cả đều hòa vào ngọn lửa khởi nghĩa ấy như những tia sáng nhỏ góp thành bình minh. Trên sông, thuyền nghĩa quân nối đuôi nhau, mái chèo khua nước như nhịp trống. Trên bờ, người dân cắm cờ lao, dòng người như sóng cuộn. Giữa biển người ấy, lửa từ những ngọn đuốc tre bập bùng soi lên từng gương mặt. Có mồ hôi, có nước mắt, nhưng tất cả ánh lên một niềm tin không gì dập tắt được. Trưng Trắc nói, nếu ta chỉ có gươm ta sẽ thua, nhưng nếu ta có lòng dân, ta mang trong tay ngọn lửa của muôn người. Lửa, khi có gió, sẽ lan, và khi có lòng người, sẽ trở thành bất tử. Từ những làng nhỏ ven sông Hồng đến những bản xa vùng núi Nghệ An, người dân truyền nhau ngọn lửa bằng những bó đuốc từ Mê Linh. Nó không chỉ là ánh sáng vật chất, mà là ánh sáng tinh thần, ánh sáng của lòng tự trọng, của ý thức ta là người Việt. Đêm đó, khi lửa được đốt khắp bờ sông, Trưng Nhị nhìn ra xa, thấy từng đốm sáng nối dài đến tận chân trời. Bà nói khẽ, chị ơi, nhìn kìa, đó là ánh sao trên đất. Trưng Trắc gật đầu. Không, đó là bầu trời trong lòng người. Hai chị em cùng im lặng. Họ biết chiến thắng thật sự không nằm ở việc chiếm lại thành trì, mà là khi con người biết tin vào chính mình. Trong suốt 3 năm ấy, từ năm 40 đến năm 43, Hai Bà Trưng trị vì đất nước. Không ngai vàng, không cung điện, chỉ có những đêm họp bàn bên ánh lửa, giữa tiếng mưa và hơi khói sông hát. Họ không xưng nữ vương để được tôn sùng, mà để nhắc rằng đất nước này được gìn giữ bởi tình thương và nghĩa khí. Lửa trong lòng dân không cần lệnh, nó tự cháy bằng lòng biết ơn và tự hào. Một người lính từ vùng xa đến Mê Linh kể lại rằng, đêm nọ, ông thấy ánh lửa soi gương mặt Hai Bà, không phấn son, không tráng lệ, chỉ là vẻ cứng cỏi của người gánh trên vai cả dân tộc. Ông nói, khi ấy, tôi hiểu ra vì sao chúng tôi chiến đấu, không vì ai ra lệnh, mà vì thấy trong mắt họ ánh sáng của quê hương. Khắp nơi, tiếng trống chiến thắng vang lên. Nhưng điều kỳ lạ là, trong lòng người dân không có kiêu hãnh, chỉ có sự bình thản. Bởi họ hiểu, độc lập không phải là đỉnh cao để tự hào, mà là nền tảng để con người được sống tử tế. Trưng Trắc từng nói trong một buổi lễ tế, chúng ta chiến thắng không phải để làm vua, mà để không ai còn phải cúi đầu. Đó là triết lý của Hai Bà. Lửa được thắp lên không để thiêu, mà để soi. Những ngày sau đó, người dân dựng nhà, trồng lúa, học lại chữ, trẻ con cười vang trên những cánh đồng đã từng là bãi chiến. Người già nhóm lại bếp, và trong ngọn lửa mỗi chiều, họ thấy hình bóng Hai Bà cưỡi voi trên sông Hát. Đối với họ, Hai Bà không chỉ là người thắng trận, mà là biểu tượng của lòng tự tin, của nữ tính mạnh mẽ, của sự hòa hợp giữa yêu thương và quả cảm. Trong một lần ra đồng, Trưng Nhị nhìn thấy một cô gái trẻ đang gánh nước. Cô dừng lại, cúi đầu chào rồi nói, nhờ Hai Bà mà hôm nay chúng con được gánh nước bằng chính đôi tay của mình. Trưng Nhị mỉm cười, không phải nhờ ta, là nhờ ngọn lửa trong con, ta chỉ giúp nó cháy sáng hơn mà thôi. Câu nói ấy truyền khắp dân gian, như một lời dạy về sức mạnh bên trong mỗi con người Việt. Nhưng rồi, như quy luật của mọi ngọn lửa, sau khi cháy rực, sẽ đến lúc gặp gió mạnh. Từ phương Bắc, quân Hán kéo đến phản công. Trưng Trắc biết rõ, ngọn lửa ấy có thể bị dập trong chiến trường, nhưng không thể tắt trong lòng dân. Bà nói với em gái trong đêm mưa, nếu mai này ta ngã xuống, hãy để ngọn lửa này cháy trong tim người khác. Trưng Nhị đáp, ngọn lửa này không thuộc về chị, cũng không thuộc về em, mà thuộc về đất Việt. Trận chiến lớn lại diễn ra. Tiếng trống, tiếng gió, tiếng mưa hòa vào nhau. Khói lửa mịt mù, nhưng trong ánh sáng đỏ của hoàng hôn, vẫn thấy rõ hai bóng người cưỡi voi lao vào giữa quân thủ. Không ai biết kết quả ngay hôm đó, chỉ biết rằng bầu trời đêm ấy sáng rực. Người dân Mê Linh nói, trời không đổ mưa, chỉ có tro bay, và trong tro ấy có ánh đỏ như tim đang cháy. Nhiều năm sau, người dân thắp hương bên sông Hát, thấy ngọn lửa trên bàn thờ tự bùng sáng dù trời không gió. Họ tin rằng Hai Bà vẫn còn đó,
như ngọn lửa thiêng bất tử của nước Việt. Từ đó, ngọn lửa đoàn kết dân tộc trở thành linh hồn của đất nước. Không còn là chiến tranh, mà là tinh thần cùng nhau vượt qua khó khăn. Người Việt học cách truyền lửa qua yêu thương, chứ không qua thù hận. Người mẹ dạy con, nếu có ngày con thấy bóng tối, đừng tìm ngọn đuốc, hãy nhớ trong tim mình có lửa. Và thế hệ sau vẫn kể câu chuyện Hai Bà Trưng, như kể về chính nguồn gốc sức mạnh của dân tộc, đoàn kết, nhân nghĩa và tự tin. Bởi mỗi khi nhắc đến Hai Bà là nhắc đến ngọn lửa không bao giờ tắt trong tim người Việt. Ngọn lửa được thắp bằng lòng dũng cảm, tình thương và niềm tin rằng tự do là quyền được sống như chính mình. 3 năm sau ngày khởi nghĩa Mê Linh vang dội, bầu trời phương Nam lại vần vũ mây đen. Từ phương Bắc, quân Hán tràn xuống như thác, mang theo ngạo mạn của kẻ từng bại trận và lòng căm hận muốn dập tắt ngọn lửa tự do vừa được thắp lên. Gió thổi dữ dội trên sông Hát, như linh cảm của đất trời về một thử thách lớn sắp đến. Hai Bà Trưng vẫn ở đó, vẫn dáng ngồi bình thản bên ngọn lửa nhỏ trong lều. Ngọn lửa ấy không còn sáng rực như thuở đầu, nhưng bập bùng, sâu và ấm, như hơi thở của một ý chí đã được gột rửa khỏi sợ hãi. Bên ngoài, tiếng trống trận vọng lại từng hồi xa. Trưng Nhị bước vào, áo choàng ướt sũng vì mưa. Quân Hán đông lắm, chị ạ, họ đến như bão. Trưng Trắc nhìn ngọn lửa trong tay, ngọn lửa lay động trong gió, rồi khẽ nói, gió có thể cuốn cho bay, nhưng không thể dập được lửa trong lòng người. Đêm ấy, họ ngồi bên nhau, hai chị em, hai người phụ nữ gánh trên vai vận mệnh đất nước. Không còn tiếng hô, không còn trống trận, chỉ còn tiếng mưa rơi đều, hòa cùng tiếng cháy nhỏ của ngọn đuốc. Trưng Nhị hỏi, nếu mai này ta thất bại, người đời sẽ nhớ gì về chúng ta? Trưng Trắc đáp chậm, mắt nhìn về ngọn lửa đang run run trong gió. Họ có thể quên tên ta, nhưng họ sẽ nhớ rằng đã từng có những người phụ nữ dám đứng lên. Và khi họ nhóm lửa, lửa ấy chính là ta. Trời mưa 3 ngày liên tiếp, nước dâng, đất trơn, gió rét cắt da. Quân Hán đông gấp nhiều lần, vũ khí tốt hơn, hậu cần đầy đủ. Trong khi đó, nghĩa quân chỉ còn lại tinh thần, nhưng tinh thần ấy chưa bao giờ yếu đi. Trưng Nhị cưỡi voi trắng, quần áo ướt đẫm, mái tóc đen dính vào vai nhưng ánh mắt vẫn sáng như lửa. Chị ơi, bà nói, nếu đây là ngọn lửa cuối cùng, em xin được là người giữ nó. Trưng Trắc khẽ gật đầu. Không em ạ, lửa không thuộc về chị, không thuộc về em, nó thuộc về đất này. Khi trận chiến diễn ra, bầu trời như nứt ra bởi tiếng trống và tiếng gươm. Hai bà cưỡi voi xông pha giữa biển người, cờ đỏ tung bay giữa khói mịt mù. Lửa cháy quanh thành, ánh sáng hòa cùng tiếng sấm, khiến cả trời đất như đang chứng kiến một bi kịch thiêng liêng. Dân gian kể lại rằng, trong khoảnh khắc cuối cùng, Trưng Trắc giơ gươm lên cao và nói, nếu còn ai sống, hãy mang ngọn lửa này truyền lại cho con cháu. Rồi bà thúc voi lao thẳng vào vòng vây. Trận chiến kết thúc, khói tan, mưa vẫn rơi và trên mặt sông Hát chỉ còn lại những đốm lửa lơ lửng như hồn thiêng. Không ai biết hai bà đã đi đâu. Có người nói họ hóa vào nước, có người tin họ bay lên trời. Nhưng dân Mê Linh lại nói, hai bà không chết, họ hóa thành ngọn lửa giữ nước Việt. Từ đó, mỗi khi trời nổi giông, người ta lại thấy trên sông Hát ánh sáng lạ lập lòe, như hai ngọn đuốc bay song song trong đêm. Câu chuyện về Hai Bà Trưng không chỉ là lịch sử, mà là huyền thoại của lòng dũng cảm và bản lĩnh. Họ không có phép thần thông, không có giáp sắt, chỉ có trái tim biết yêu và biết đau. Nhưng chính tình yêu và nỗi đau ấy đã biến thành ngọn lửa bất khuất, thứ mà vũ khí nào cũng phải cúi đầu. Một cụ già kể lại rằng, nhiều năm sau khi đứng bên sông Hát, ông nghe trong gió như có tiếng nói, chúng ta không thắng trong trận chiến, nhưng đã thắng trong trái tim người Việt. Và quả thật, thắng thua chỉ là tạm thời, nhưng ý chí không khuất phục là thứ chiến thắng mọi thời đại. Trưng Trắc từng dạy, người mạnh không phải người không sợ, mà là người vẫn đi dù sợ. Câu nói ấy qua bao thế hệ vẫn khiến ta rưng rưng, bởi trong đời ai mà chẳng có lúc phải đứng trước nghịch cảnh, đứng trước dòng nước cuốn mạnh hơn mình. Nhưng nếu ta vẫn dám giữ trong tim một đốm lửa, ta sẽ không bị nhấn chìm. Hai Bà Trưng không chỉ chiến đấu cho đất nước, mà còn cho phụ nữ, cho nhân phẩm, cho quyền được sống đúng nghĩa con người. Bà chứng minh rằng, sức mạnh không nằm ở gươm giáo mà ở niềm tin, không nằm trong cơ bắp mà ở trái tim không biết cúi đầu. Sau khi hai bà hy sinh, người dân vẫn tụ họp bên bờ sông Hát mỗi năm. Họ thắp hương, đốt đuốc để tưởng nhớ hai người phụ nữ đã làm rung chuyển cả trời đất. Lửa cháy rực trong đêm tế, gió thổi mạnh, nhưng không một ngọn đuốc nào tắt. Người già cúi đầu, trẻ nhỏ chắp tay.
Trong tiếng Khấn, họ nói lửa Hai Bà không bao giờ tàn. Có một điều lạ, trong mỗi ngôi làng Việt, dù nghèo, dù khổ, người ta vẫn giữ một bếp lửa đỏ giữa nhà. Và khi hỏi vì sao không để tắt, người mẹ sẽ trả lời, vì đó là lửa của tổ tiên, là lửa của Hai Bà Trưng. Từ ấy, lửa trở thành linh hồn của dân tộc Việt. Ngọn lửa nơi bếp, nơi đền thờ, nơi ánh mắt người mẹ nhìn con ra trận, tất cả đều là sự nối dài của ánh sáng mê linh năm xưa. Khi người Việt đứng trước thử thách, họ nhớ Hai Bà. Khi người phụ nữ chịu thiệt thòi, họ nhớ Hai Bà. Khi một người ngã xuống vì nghĩa lớn, người ta lại thắp lửa, và trong ngọn lửa ấy có hình bóng hai người phụ nữ cưỡi voi giữa trời mưa. Người xưa tin rằng ngọn lửa có thể cháy mãi nếu được truyền đi bằng lòng thành. Và từ ngày Hai Bà hóa vào sông Hát, dân Việt chưa bao giờ để ngọn lửa ấy tắt. Trải qua nghìn năm Bắc thuộc, qua bao cuộc chiến, qua những mùa tang thương, ánh lửa mê linh vẫn le lói. Như lời nhắc rằng, tự do không bao giờ là quà tặng, mà là kết quả của lòng dũng cảm. Gió vẫn thổi trên sông Hát, nước vẫn trôi như bao nghìn năm đã trôi. Nhưng có một điều không thay đổi, đó là ngọn lửa trong lòng người Việt. Từ tro tàn của những trận chiến xưa, từ những ngọn đuốc Hai Bà Trưng đã từng cầm, ánh sáng ấy vẫn được truyền qua từng thế hệ, từ mẹ sang con, từ quá khứ đến hiện tại, từ những câu chuyện kể bên bếp lửa quê cho đến những trang sử trong sách học trò. Mỗi lần đến tháng 2 âm lịch, khi hoa gạo nở đỏ rực trên bờ sông Hát, người dân Mê Linh lại tổ chức lễ tưởng niệm Hai Bà. Đền thờ phủ đầy khói hương, tiếng trống lễ vang vọng như nhịp tim đất Việt. Không ai bảo ai, nhưng mỗi người khi đến đây đều tự cúi đầu. Không phải vì nỗi sợ, mà vì niềm kính phục lặng lẽ, dành cho hai người phụ nữ đã sống một đời rực cháy. Người già nói với cháu mình rằng, con thấy không, ngọn lửa kia vẫn cháy suốt bao năm. Đó là ngọn lửa của Hai Bà, cũng là ngọn lửa trong mỗi trái tim Việt Nam. Và đứa trẻ, tuy chưa hiểu hết, vẫn nhìn ngọn đuốc bập bùng kia bằng ánh mắt long lanh, như thể ngọn lửa ấy đang kể chuyện. Ngày nay, người ta có thể không còn cưỡi voi ra trận, không còn cầm gươm hay dương cờ, nhưng ngọn lửa Hai Bà vẫn cháy theo cách khác. Nó cháy trong người mẹ Tảo Tần sớm hôm nuôi con khôn lớn, trong người cô giáo kiên nhẫn gieo chữ nơi miền núi xa, trong nữ bác sĩ giữa tâm dịch không rời bệnh nhân, trong người phụ nữ bình dị nhưng kiên cường giữ mái ấm giữa những đổi thay. Họ không cần hô to khẩu hiệu, vì chỉ bằng sự lặng lẽ mà tận tâm, họ đã giữ cho ngọn lửa Việt không bao giờ tắt. Ngọn lửa của Hai Bà Trưng không còn chỉ là biểu tượng của chiến tranh, mà là ngọn lửa của ý chí sống, của lòng tự trọng và của niềm tin rằng phụ nữ có thể làm được những điều vĩ đại. Bởi sự dũng cảm không chỉ nằm trong trận chiến, mà nằm trong cách ta sống mỗi ngày, vẫn đứng dậy, vẫn yêu thương, vẫn kiên cường giữa những thử thách tưởng chừng không thể vượt qua. Trưng Trắc từng nói, ngọn lửa trong tim người phụ nữ, nếu được nuôi bằng tình thương, sẽ sáng hơn bất kỳ đuốc nào trên đời. Câu nói ấy, dù không ghi trong sử sách, nhưng vẫn được người đời truyền miệng như một triết lý sống. Và quả thật, khi phụ nữ biết yêu thương, ngọn lửa ấy không chỉ sưởi ấm một người, mà có thể thay đổi cả một thế hệ. Ở Việt Nam, từ Bắc chí Nam, ở đâu cũng có những ngôi đền thờ Hai Bà Trưng. Mỗi đền đều có bát hương và một ngọn lửa nhỏ luôn được giữ cháy quanh năm. Người dân tin rằng chừng nào ngọn lửa ấy còn đỏ, thì đất nước này còn giữ được linh hồn. Vì lửa của Hai Bà không chỉ là lửa của khởi nghĩa, mà là lửa của lòng nhân, của tinh thần đoàn kết, của sự sống. Trong một ngôi làng nhỏ ở Bắc Ninh, một cụ bà 80 tuổi kể lại, ngày còn trẻ, tôi từng khóc khi đọc truyện Hai Bà. Không phải vì họ chết, mà vì họ dạy tôi hiểu, sống cũng phải biết cháy cho một điều xứng đáng. Rồi cụ đưa tay chỉ ngọn đèn dầu trên bàn thờ. Ngọn lửa nhỏ thôi, nhưng cháy bao nhiêu năm mà không tắt, vì mỗi người đều thay phiên giữ nó. Và đó chính là cách mà người Việt giữ lửa. Không phô trương, không ồn ào, chỉ âm thầm, nhưng bền bỉ. Nếu lắng nghe thật kỹ trong những ngày gió, ta vẫn nghe đâu đó tiếng voi rền vang vọng, và trong tiếng gió lùa qua mái đình, dường như có lời thì thầm. Đừng sợ, vì trong con vẫn còn ngọn lửa của chúng ta. Ngọn lửa ấy không chỉ soi sáng phụ nữ Việt, mà còn truyền cảm hứng cho bao thế hệ con người, dù là nam hay nữ, dù ở quá khứ hay hiện tại. Nó nhắc ta rằng, sức mạnh không đến từ quyền lực, mà đến từ lòng chính nghĩa. Chiến thắng không phải là chinh phục người khác, mà là vượt qua nỗi sợ trong chính mình. Và tự do không phải là được trao, mà là dám đứng dậy để giành lấy. Khi ngọn lửa ấy đi qua hơn 2.000 năm lịch sử, nó đã biến đổi, từ ánh đuốc khởi nghĩa
thành ánh sáng của tri thức, ánh sáng của nhân văn và ánh sáng của lòng kiên cường. Ngày nay, mỗi người Việt thắp đèn bàn học, đốt nhang trong lễ Tết hay nhóm bếp trong một buổi chiều mưa đều đang vô thức tiếp tục hành trình của ngọn lửa ấy. Người phụ nữ Việt hôm nay không còn cầm gươm nhưng vẫn mang trong tim chất thép của Hai Bà Trưng. Dù ở thành thị hay nông thôn, dù trên giảng đường hay giữa đồng ruộng, dù là nghệ sĩ, công nhân, bác sĩ hay mẹ hiền, tất cả đều là ngọn đuốc nhỏ trong bảng giao hưởng của dân tộc. Họ không nói về bất khuất, nhưng sống để chứng minh rằng sức mạnh của phụ nữ không nằm ở sự chống trả, mà ở lòng bền bỉ và tình thương vô hạn. Khi ta nhìn lại hành trình của Hai Bà Trưng, ta không chỉ thấy chiến công, mà thấy một triết lý nhân sinh sâu sắc, rằng mọi ngọn lửa đều bắt đầu từ một tia sáng nhỏ, và mọi cuộc đổi thay đều đến từ lòng can đảm của con người. Ngọn lửa mê linh, khởi từ trái tim hai người phụ nữ, nay đã trở thành ánh sáng soi đường cho muôn thế hệ. Có lẽ, nếu hai bà còn sống để nhìn thấy hôm nay, họ sẽ mỉm cười khi thấy những cô gái Việt bước đi tự tin, khi thấy những người mẹ vẫn giữ ngọn bếp đỏ trong căn nhà nhỏ, và khi thấy cả dân tộc vẫn biết cách thắp sáng niềm tin dù trong đêm tối. Bởi lửa, một khi đã được sinh ra từ lòng nhân nghĩa, sẽ không bao giờ tắt. Ngọn lửa ấy cháy suốt hơn 2.000 năm qua không chỉ là của Hai Bà Trưng, mà là của tất cả những con người Việt Nam biết sống bằng dũng khí và tình thương. Khi ta học cách giữ ngọn lửa trong tim, ta cũng đang tiếp nối lời thề năm xưa của Mê Linh: thà chết vinh còn hơn sống nhục. Từ ngọn lửa, ta học được rằng khi phụ nữ thắp sáng lòng dũng cảm, cả dân tộc tìm lại ánh sáng tự do. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây cuối cùng của câu chuyện này. Nếu tinh thần của Hai Bà Trưng khiến trái tim bạn lắng lại đôi chút, hãy chia sẻ video này như một ngọn lửa nhỏ đến ai đang cần niềm tin và can đảm. Và nhớ đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim để mỗi ngày ta lại cùng nhau lắng nghe, thấu hiểu và thắp sáng ngọn lửa bất khuất trong chính mình.